hai đó là chọn một ý tưởng hàng triệu lượt xem. Và thứ ba đó là tạo ra một kịch bản hàng triệu lượt xem. Cái điều thứ ba này cực kỳ quan trọng. Đó là khi mà chúng ta đã có một chủ đề rồi, khi mà chúng ta đã có một ý tưởng rồi, thì điều quan trọng đó là chúng ta cần phải tạo ra một kịch bản hàng triệu lượt xem của chính mình nha anh chị, mà nó không thể nhầm lẫn với bất kỳ một ai khác, và cũng không thể ai có thể tạo ra được sự sao chép của mình, bởi vì bạn là chính bạn. Bởi vì anh chị rất nhiều người đó là gì ạ? Chúng ta sao chép, nhưng chúng ta thấy hiểu rằng là chúng ta có sao chép được cái đầu trọc của Linh không ạ? Chúng ta có sao chép được cái giọng nói của Linh không ạ? Và khi mà chúng ta làm, chúng ta cần phải trở thành chính con người mình, chúng ta trở thành bản thể của con người mình, và chúng ta làm với những gì của con người mình thì chúng ta mới tạo ra được. Ok anh chị? Và thứ tư đó là biến lượt xem thành tiền. Điều này cực kỳ quan trọng, cực kỳ quan trọng. Rồi, và đó chính là nội dung của thử thách trong ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư và thứ năm sắp tới. Đó là thứ nhất, cách chọn chủ đề đợt 7. Thứ hai đó là bí mật về ý tưởng triệu lượt xem. Và thứ tư đó là cách để tạo ra một kịch bản hàng triệu lượt xem. Và ngày thứ năm đó là cách biến những cái lượt xem đó thành tiền như thế nào, cách mà chúng ta tạo ra một thu nhập đột phá ở trên mạng xã hội của chúng ta như thế nào. Vậy thì đó là 4 cái nội dung của 4 ngày sắp tới, ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư và thứ năm. Và cái nội dung của ngày hôm nay chủ yếu của chúng ta đó là chúng ta phải lý giải được tại sao chúng ta phải làm ra những kịch bản hàng triệu lượt view, tại sao chúng ta phải tham dự cái thử thách này. Đó là điều quan trọng của trong ngày hôm nay. Còn ngày mai chúng ta sẽ bắt đầu tập trung vào cách làm như thế nào để chúng ta có được những video, cách mà chúng ta chọn chủ đề, cách mà chúng ta tìm được ý tưởng, cách chúng ta viết ra một kịch bản, và cách mà chúng ta biến những cái lượt xem nó thành tiền của chúng ta. Và đây sẽ là bài tập của chúng ta trong ngày hôm nay. Thứ nhất, bạn hãy trả lời cho Linh 3 cái câu hỏi sau. Bạn có sẵn sàng để ra quyết định để tạo ra kịch bản hàng triệu lượt xem đầu tiên không? Đó. Cái câu hỏi của Linh này, bài tập của chúng ta này, tối hôm nay chúng ta hãy viết là cái bài tập này nha chị. Chúng ta hãy viết vào một cái cuốn sổ của mình nhá. Bạn có sẵn sàng ra quyết định để tạo ra kịch bản hàng triệu lượt xem đầu tiên hay không? Cái điều thứ hai, bạn có sẵn sàng cam kết tham dự đầy đủ chương trình này để tìm hiểu bí mật đằng sau những video hàng triệu view của Linh không? Đó, bạn có sẵn sàng cam kết này, nếu bạn có sẵn sàng cam kết tham dự đầy đủ 100% các chương trình phía để mà chúng ta tìm hiểu những bí mật đằng sau những video hàng triệu view của Linh đã làm ra. Rồi đến hiện tại là hơn 6 tỷ lượt xem ở trên những cái mạng xã hội của Linh. Và điều thứ ba đó là bạn có cam kết sẽ thách để Linh ấy, bạn có cam kết để Linh thách thức bạn hành động làm bài tập đầy đủ trong những ngày tiếp theo không? Đấy, bạn có cam kết để Linh thách thức bạn hay không? Đấy, hãy trả lời 3 cái câu hỏi này, đây chính là bài tập của chúng ta. Rồi, và chúng ta hãy đăng ký tham dự trải nghiệm VIP cùng với Linh. Đấy, đây đang là bản miễn phí mà chúng ta hãy đăng ký trải nghiệm VIP cùng với Linh. Thứ nhất là chúng ta sẽ, khi mà chúng ta tham dự về vé VIP ấy, thì chúng ta sẽ được cái đầu tiên được nhận cái bản ghi lại của chương trình này. Chúng ta sẽ được nhận cái bản ghi lại, đó là Linh sẽ lưu ở một cái file rất là cao để chúng ta xem nó rất rõ nét, rất chi tiết, đầy đủ. Đấy, còn những người mà chúng ta tham dự miễn phí đúng 12 giờ trưa ngày mai, Linh sẽ gỡ cái video này xuống khỏi cái nền tảng này và chúng ta sẽ không xem được nữa. Nên là chúng ta cần phải có mặt trực tiếp để chúng ta xem. Cái buổi thứ hai đó là Linh sẽ làm cái buổi hỏi đáp qua Zoom. Linh sẽ tặng cho những người mà chúng ta tham dự trải nghiệm VIP cùng với Linh, đó là một cái buổi hỏi đáp qua Zoom. Thì Linh có để cái đường link về VIP ở dưới cái đoạn livestream này, chúng ta hãy click vào cái đường link đó để chúng ta đăng ký vào vé VIP này để chúng ta tham dự cái thử thách của chúng ta. Hoặc là chúng ta check email, check trong group Zalo để chúng ta nhận cái vé VIP của chương trình của chúng ta anh chị. Và Linh sẽ tặng cho chúng ta 2 cuốn sách, đây là cái bộ sách của Linh về 2 cuốn sách, tập 1 và tập 2 cuốn sách Hành trình người xuất chúng. Làm thế nào để chúng ta tạo ra sự đột phá trong sự nghiệp của mình, làm thế nào để chúng ta xây dựng một cái đội nhóm hùng mạnh. Nhưng chúng ta thấy rằng là công việc kinh doanh của Linh liên tục đứng top trong cái lĩnh vực của mình, bởi vì đó là mình sở hữu một cái đội ngũ rất là mạnh, và cái đội media của mình làm những cái video rất là chất lượng, làm những cái video hàng triệu lượt xem, và cái đội nhóm của mình vẫn là đội nhóm đứng đầu ở trong cái mạng xã hội trên TikTok để liên tục tạo ra những video đạt gọi là top xu hướng. Ok anh chị? Rồi, vậy thì những việc bạn cần làm ngày hôm nay đó là gì? Thứ nhất là Linh muốn tất cả chúng ta đã đảm bảo là chúng ta đã đăng ký tại thử thách.daily.academy. Bạn đã đảm bảo là bạn đã đăng ký vào cái đường link thử thách.daily.academy. Bởi vì khi mà chúng ta đăng ký thông qua cái đường link như thế này á, chúng ta sẽ nhận được những tài liệu mà Linh gửi sau mỗi chương trình. Chúng ta sẽ nhận được những email, những cái câu chuyện, những cái tip, những cái tip mà Linh sẽ chia sẻ chúng ta thông qua cái email.
thông qua cái group Zalo và thông qua cái group của chúng ta. Và thứ hai đó là chúng ta đăng ký trải nghiệm VIP thì bằng cái đường link thử thách.daily.academy/vip nha. Thử thách.daily.academy/vip, chúng ta có thể chụp lại cái đoạn này để lát nữa chúng ta vào. Rồi, và điều thứ ba đó là mời bạn bè chúng ta tham dự thử thách. Điều thứ tư đó là viết bài, đăng ảnh bài học hôm nay mà bạn học được lên cái group này nha anh chị. Chúng ta đăng lên cái group này, và tốt hơn chúng ta đăng lên luôn cả trên group Facebook cá nhân, lên Facebook cá nhân của chúng ta để mời mọi người chúng ta tham dự. Và thứ năm đó là hoàn thành bài tập tại mục hướng dẫn. Đó, đấy là những việc mà bạn cần làm hôm nay. Đó là hãy hoàn thành bài tập tại mục hướng dẫn. Rồi, và đó là những điều mà Linh muốn chia sẻ với tất cả chúng ta trong vòng 1 giờ đồng hồ của ngày đầu tiên của cái chương trình về thử thách tạo kịch bản video hàng triệu lượt view, hàng triệu lượt follower ở trên mạng xã hội TikTok, Facebook và YouTube. Và hãy chờ đón những điều đặc biệt ở ngày thứ hai, ngày thứ ba, ngày thứ tư và ngày thứ năm. Còn ngày đầu tiên này, Linh Tâm tập trung vào lý giải cho chúng ta tại sao chúng ta phải có những cái video hàng triệu lượt view, hàng triệu lượt follower, và để chúng ta thay đổi cuộc sống và vận mệnh của mình như thế nào. Còn ở ngày thứ hai chúng ta sẽ tập trung vào cái cách mà để chúng ta chọn ra một chủ đề đòn bẩy. Ngày thứ ba đó là chúng ta sẽ nói về những bí mật ý tưởng hàng triệu lượt xem. Và ngày thứ tư đó là cách để chúng ta tạo ra những kịch bản hàng triệu lượt xem. Và ngày thứ năm đó là cách biến lượt xem thành tiền như thế nào. Và cảm ơn tất cả anh chị, chúng ta hãy comment sẵn sàng, và cảm ơn tất cả anh chị chúng ta đã tham dự cái chương trình của chúng ta trong ngày đầu tiên thử thách về kiến tạo ra những kịch bản hàng triệu lượt view, hàng triệu lượt follower. Và chúc cho tất cả anh chị chúng ta một buổi tối vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh chị. Chúc mọi người một buổi tối an lành, hạnh phúc và thành công.